Hello, xin chào tất cả mọi người đến với series 5 phút cùng Revit Newbie. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho tất cả các bạn cách vẽ một cái cấu kiện dầm cơ bản ở bên trong phần mềm Revit dựa vào một cái lựa trục mà chúng ta đã có. Như chúng ta đã biết á, cấu kiện dầm là một cái cấu kiện thuộc dạng là kết cấu. Cho nên là dầm nó sẽ được phân loại vào ở trong cái tab là Structure ở bên trong phần mềm Revit. Thì khi mà chúng ta nhấn vào Structure á, thì các bạn có thể thấy là một cái icon là beam. Sau khi mà rê con chuột vào nó sẽ hiện lên cho chúng ta một cái bảng Structure Framing Beam có cái lệnh tắt là BM. Thì các bạn cũng có thể là dùng cái lệnh tắt BM để gọi cái lệnh vẽ dầm này ha. Sau khi mà pick vào beam á, thì nó sẽ hiện lên cho chúng ta một cái bảng Draw. Đây là những cái option mà vẽ nhanh ở trong phần mềm Revit dành cho cấu kiện dầm. Thì mình sẽ giới thiệu sơ qua những option này. Cái thứ nhất á, là cái đường line, có nghĩa là chúng ta sẽ pick điểm đầu và điểm cuối để tạo ra một cái cấu kiện dầm. Cái option thứ hai á, là chúng ta sẽ vẽ một cái cấu kiện dầm ở dạng là hình cong bằng cách là pick 3 điểm. Cái option thứ ba là chúng ta sẽ tạo ra một cái cấu kiện dầm bằng đường tròn và bán kính của đường tròn. Thì sau khi mà các bạn rê chuột vào cái biểu tượng này á, thì nó sẽ hiện ra cho chúng ta một cái hộp thoại có cái video mà hướng dẫn vẽ nhanh ở dưới. Tương tự những option còn lại cũng là những option vẽ cấu kiện dầm ở những hình dạng khác nhau. Và cái cuối cùng là pick line. Pick line là khi chúng ta có một cái đường line ở trên cái mặt bằng rồi thì các bạn có thể dùng pick line để pick vào cái đường line đó và tạo một cái cấu kiện dầm ở trên cái đường line đã có sẵn. Rồi thì đi vào vẽ dầm á, thì mình sẽ vẽ ở trên một cái mặt bằng. Mình sẽ qua mặt bằng code 00 này. Bên cái bảng property á, nó sẽ hiện ra cho chúng ta những cái family, những cái cấu kiện dầm có thể là kết cấu thép hoặc là bê tông cốt thép. Thì nếu như mà chúng ta chưa vẽ lần nào á, thì các bạn sẽ nhấn vào edit type, sẽ hiện lên cho mình một cái hộp thoại là type property. Ở đây á, là cái family này, family là những cái family mặc định ở bên trong phần mềm Revit mà chúng ta có thể load vào này. Cái thứ hai là type, type này á, là cái tên của cấu kiện dầm mà chúng ta có thể đặt để phân biệt. Nếu như mà chưa có cái family này á, thì mình sẽ load ở bên ngoài vào. Thì những cái family này á, nó sẽ phân loại ra từng cái loại cột dầm sàn. Thì ở đây chúng ta vẽ dầm thì mình sẽ chọn là structure framing. Đây chúng ta vẽ dầm bê tông cốt thép thì mình sẽ chọn là concrete. Rồi thì mình sẽ nhấn vào một cái family này. Ở bên mục preview á, nó sẽ cho chúng ta xem trước cái hình dạng của dầm. Nó sẽ có rất nhiều cái loại dầm này. Rồi thì mình sẽ chọn là concrete rectangular beam open này. Sau khi mà open á, thì nó sẽ load vào ở trong cái dự án cho chúng ta. Đây, concrete rectangular beam. Thì ở đây thì mình sẽ duplicate lên để chúng ta có thể đổi tên và đổi thành kích thước. Rồi mình sẽ tạo một cái dầm cơ bản này. Ở đây mình sẽ tạo là một cái dầm là 200 300 nhân 300. Thì các bạn xuống ở phần dimension để đổi kích thước B và H 200 300. Rồi những cái thông số còn lại là thông số của vật liệu ha, thì chúng ta tạm thời chưa quan tâm tới cái mục này. Tương tự những cái dầm mà có kích thước khác thì mình có thể duplicate lên, tạo một cái tên mới và đổi kích thước B và H. Thì các bạn có thể là tạo ra được nhiều cái dầm khác nhau. Mình sẽ chọn là lệnh line, pick điểm đầu và pick điểm cuối để vẽ một cái dầm. Rồi pick 1 điểm, pick 2 điểm. Đây, sau khi pick này thì nó sẽ tạo ra cho chúng ta một cái cấu kiện dầm ở trên cái mặt bằng. Đây, mình qua 3D xem. Đây là cái dầm mà chúng ta đã tạo ra.